萧炎三人赶到毒宗，得知魂殿使者答应与小医仙联手对付万邪门，结果证明他有办法让小医仙彻底控制住恶难，却遭手下联手背叛。Giờ khắc này đây, khi luồng độc tố bắn vào, rất nhanh nó đã lan ra toàn bộ cơ thể và khắp kinh mạch của anh ấy. Nhìn luồng độc tố màu đỏ đang không ngừng thẩm thấu vào cơ thể Tiêu Viêm, Tiểu Y Tiên giật mình, ánh mắt trở nên nghiêm trọng. Còn Tiêu Viêm, khi độc tố lan ra, chỉ trong phút chốc, nó đã khiến anh ấy dần mất đi ý thức và rơi vào trạng thái hôn mê. Chứng kiến sự tình xảy ra chỉ trong tích tắc, ba người Tiểu Y Tiên cùng Mỹ Độ Toa và Tử Nghiên đã liền chạy tới bên người Tiêu Viêm và đỡ lấy anh ấy. Ở bên ngoài, nhìn thấy độc tố màu đỏ trước ngực Tiêu Viêm khiến anh ấy ngất đi, Mỹ Độ Toa thanh âm đã liềm vang lên nói: "Đây là gì?" "Là ma độc ban. Người trúng chiêu này, kinh mạch sẽ nhanh chóng thối rữa, cuối cùng là bỏ mạng trong sự đau đớn." "Làm thế nào bây giờ?" "Chiêu này do đấu tông thi triển, bởi vậy ta cũng không có cách nào hóa giải." Nghe xong lời Tiểu Y Tiên, sắc mặt Mỹ Độ Toa bỗng trở nên cuồng bạo, tràn ngập sát ý. Ngay lập tức, một luồng áp lực cực lớn đã đè ép xuống Hạt Tất Nham. Đồng thời, trên tay nàng, màu đỏ đã bao trùm, thanh âm vang lên quát: "Lão gia hỏa, đem giải dược lão ra đây cho ta. Ta cũng chẳng sống được bao lâu nữa, việc gì phải nói cho ngươi. Hôm nay, ta sẽ rút ruột gan ngươi ra để xem ngươi có nói hay không. Các ngươi vĩnh viễn không có cách giải, để cho hắn an táng cùng ta đi." Nghe vậy, Bị Độ Toa tức giận, kinh phong liền đè ép xuống Hạt Tất Nham, làm máu trên miệng hắn ta ngày càng chảy ra, xương cốt cũng gãy đoạn. Lúc này, Bị Độ Toa lạnh như băng nói: "Lấy mạng ngươi xong, ta sẽ đem toàn bộ Vạn Hạp Môn chôn cùng ngươi." Lời nói vừa dứt, lửa giận trong Mỹ Độ Toa bạo phát, nàng liền cầm thi thể Hạt Tất Nham ném mạnh vào vách núi, sau đó băm vào cơ thể hắn. Thời khắc đó, ngọn núi kia dưới cơn thịnh nộ của Mỹ Độ Toa như muốn chia năm xẻ bảy rồi nổ tung, cơ thể Hạt Tất Nham cũng theo đó mà biến mất. Hành sự xong, Mỹ Độ Toa liền đi tới người Tiêu Viêm và cũng đúng vào lúc này, ánh mắt Tiêu Viêm chợt động. Thấy vậy, Mỹ Độ Toa liền đi tới và nói: "Đi, ta mang ngươi về Gia Mã Đế quốc, bằng mọi giá ta sẽ cứu được ngươi. Ta am hiểu về độc tố nhất, ngươi còn đi đâu để tìm ngươi nữa? Thứ này không có phương pháp phá giải sao?" "Vẫn còn, trừ khi tìm được người giải trừ cao hơn người thi triển một bậc." "Vậy không phải là đấu tôn cường giả hay sao?" "Đúng, thế nhưng nếu có thể luyện hóa luồng độc tố này, hẳn là thực lực sẽ tăng vọt." "Ma độc ban này khi nào phát tác?" "Khoảng chừng nửa năm, nhưng huynh yên tâm, ta có biện pháp làm nó chậm lại." "Được, vậy ta nhờ cả vào muội." Dứt lời, Tiêu Viêm lại một lần nữa rơi vào hôn mê. Thời gian qua đi, bên trong một căn mật thất tràn đầy khí độc màu tím sẫm, Mỹ Độ Toa cùng Tiểu Y Tiên dẫn theo Tiêu Viêm rất nhanh đã xuất hiện. Nhìn độc khí trước mắt, thanh âm Mỹ Độ Toa đã liềm vang lên nói: "Độc thủy trong ao sẽ không làm thương tổn đến hắn ta chứ?" "Tất nhiên rồi, như thế mới có thể áp chế ma độc ban." "Vậy thì ngươi tiến hành luôn đi." "Thời cơ vẫn chưa tới, các ngươi đi ra ngoài trước đi." "Ta đi ra, không biết ngươi sẽ giở trò gì chứ? Nếu muốn thì cứ ở lại." Dứt lời, Tiểu Y Tiên liền lột chiếc áo của Tiêu Viêm ra, sau đó để anh ấy xuống ao độc. Thấy vậy, Mỹ Độ Toa liền quay đầu lại và kéo Tử Nghiên đi ra ngoài. Nhìn theo bóng dáng hai người rời xa, thu hồi ánh mắt, bàn chân ngọc ngà của Tiểu Y Tiên đã nhẹ nhàng bước tới độc trì. Ngay lập tức, bàn tay nàng liền huyễn hóa ra những đạo tàn ảnh rồi bắt đầu kết ấn tiến hành phong ấn ma độc ban. Và chỉ sau thời gian ngắn, quá trình đó cũng hoàn thành, thế nhưng một luồng ma độc lại đột nhiên thoát ra được khỏi phong ấn. Ngay lập tức, Tiểu Y Tiên liền tiến hành triệt tiêu, thế nhưng khi nàng muốn loại bỏ nó thì đột nhiên Tiêu Viêm lại cản nàng lại. Thấy hành động của Tiêu Viêm, Tiểu Y Tiên giật mình, nàng không tin Tiêu Viêm lại muốn luyện hóa luồng ma độc kia, biến nó thành đấu khí của mình. Theo ánh mắt nàng nhìn về phía trước, Tiêu Viêm lúc này đang tỏ ra vô cùng khó chịu, bên trong cơ thể anh ấy, kinh mạch đang không ngừng tán loạn. Thế nhưng rất nhanh, luồng khí độc kia đã dần dần bị Tiêu Viêm dùng hỏa diễm bên trong cơ thể tiến hành luyện hóa. Và sau đoạn thời gian rất lâu, cuối cùng anh ấy cũng thành công hấp thu hoàn toàn luồng ma độc nhỏ của ma độc ban. Ở phía xa kia, Tiểu Y Tiên chăm chú nhìn vào Tiêu Viêm, nàng phát hiện nhiệt độ nơi đây đột nhiên tăng vọt. Sau đó bất chợt, từ nơi Tiêu Viêm đang ngồi, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, đấu khí đột nhiên dâng trào, sau đó nổ tung, áp lực tràn lan ra xung quanh. Sau một lát, liền chậm rãi lui về, cuối cùng biến mất trong cơ thể Tiêu Viêm, ánh sáng trong mắt cũng từ từ thu liễm lại. Thấy vậy, Tiểu Y Tiên chậm rãi tiến về phía trước, nàng khẽ mỉm cười nói: "Luyện hóa xong luồng khí độc kia, thực lực của huynh tăng lên nhiều không?" "Cũng không nhiều, chỉ tạm xem như đã đạt tới nhị tinh đấu hoàng đỉnh phong." "Vậy là đủ rồi, sau này khi huynh hoàn toàn luyện hóa được ma độc ban, thực lực sẽ còn tăng nhanh hơn nữa." "Cảm ơn muội." "Không có gì, huynh yên tâm, trong 2 năm hẳn nó sẽ không phát tác. Trong thời gian đó, huynh nhất định phải tìm được cường giả đấu tôn hỗ trợ." "Ta hiểu, muội yên tâm." "Ca, ở tại khắp Tây Bắc đại lục này chưa từng xuất hiện đấu tôn cường giả, huynh liệu có thể tìm được chứ?"
Thời gian không phải còn 2 năm sao, ta nhất định sẽ tìm được. Dứt lời, bàn tay sờ nhẹ vào ma độc ban trên ngực, Tiêu Viêm tự hỏi mình, nếu như đem ma độc ban hoàn toàn luyện hóa, liệu mình có thể đạt tới đấu hoàng đỉnh phong hay không? Nghĩ đến đây, Tiêu Viêm ánh mắt bất chợt hướng về xa xăm. Thời gian qua đi, ở trên đỉnh của một ngọn núi nhỏ, hình bóng Tiêu Viêm cùng 3 mỹ nhân rất nhanh đã xuất hiện cùng nhau. Nhìn Tiêu Viêm, thanh âm Mị Độ Toa vang lên nói: "Ngươi dự định trở về Hắc Giác vực sao?" "Đúng vậy, vị trưởng nội viện cũng là đấu tôn cường giả, ta dự định sẽ tới đó tìm ông ta." Nghe vậy, Tử Nghiêm bĩu môi nói: "Ta ở nội viện nhiều năm như vậy, cũng chỉ gặp lão có một lần, ngươi đi chắc gì đã tìm được chứ? Dù sao cũng phải thử xem mới được, gặp Tô Thiên trưởng lão, biết đâu có thể nhờ ông ta giúp đỡ." "Vậy cũng được, đi Hắc Giác vực quả thật có nhiều hy vọng hơn, cần ta đi theo không?" "Lần này ta đi xa, người hãy ở lại thủ hộ Sàn nhân tộc và trợ giúp Viên Minh một chút, hồn điện chắc chắn sẽ không bỏ qua chuyện vừa rồi." "Hay là muội theo huynh đi, Độc Tông cũng không còn đối thủ nữa, muội rời đi một thời gian ngắn, có lẽ sẽ không có chuyện gì đáng lo." "Được rồi, nếu như muội đã muốn đi cùng, vậy chúng ta cùng đi." "À đúng, tiểu nha đầu này, ta cũng phải mang theo, rời đi đã lâu, phải trở về thôi." "Khi nào thì ngươi rời đi?" "Ngày mai ta sẽ đi, bây giờ phải làm chút việc đã." Dứt lời, cầm bình ngọc trong tay, Tiêu Viêm liền đem linh hồn tiết hộ pháp thả vào bên trong một khoảng không gian đầy hỏa diễm. Thấy vậy, linh hồn kia quát lớn nói: "Các ngươi muốn gì?" "Ta muốn biết vài thông tin về hồn điện." "Tiểu tử, hồn điện chỉ cần nhấc tay là có thể lấy mạng toàn bộ các ngươi rồi." Nghe vậy, Tiêu Viêm bàn tay khẽ động, hỏa diễm liền thiêu đốt tên kia, làm thiết hộ pháp đau đớn. Cuối cùng, thanh âm hắn ta vang lên nói: "Ngươi muốn biết những gì về hồn điện? Thực lực của bọn họ thế nào?" Hộ pháp chia làm 3 bậc: thiên, địa, nhân. Trên hộ pháp còn có các vị tôn lão, thực lực của họ dù là khắp cả đại lục này cũng gọi là hiếm có đối thủ. "Ngươi biết vụ hộ pháp không?" "Vụ Ưng sao? Ngươi từng gặp lão rồi à?" "Đã từng, lão ta chỉ là địa hộ pháp mà thôi." "Vậy địa chủ hồn điện có trình độ như thế nào?" "Ta không biết, người này vô cùng thần bí." "Hồn điện thu thập linh hồn để làm gì?" "Ta cũng không rõ." "Tổng bộ của hồn điện ở đâu?" "Điều này ta cũng không biết." "Hộ pháp các người sau khi thu thập linh hồn sẽ giam chỗ nào?" "Chúng ta giao nộp ở phân điện." "Người biết được bao nhiêu phân điện như vậy?" "Một cái, cấp bậc càng cao sẽ biết càng nhiều." "Ở đâu?" "Đây là bí mật, nếu như ta nói, ta sẽ chịu hành hạ không kém ngươi." "Vậy ngươi nói hay không?" Dứt lời, hỏa diễm lại một lần nữa dâng lên, khiến tên kia kêu la thảm thiết. Cuối cùng, thanh âm vang lên nói: "Mau dừng lại, ta nói, phân điện mà ta biết ở Khe Thiên Táng, nằm ngay biên giới giữa trung tâm đại lục với đế quốc Thiên Tâm. Nếu như ngươi nói sai, hậu quả ngươi biết rồi đấy. Ngươi còn muốn giam cầm ta ư? Không lẽ thả ngươi?" Dứt lời, Tiêu Viêm lại một lần nữa thu hắn ta vào bình ngọc và phong ấn lại. Thấy vậy, hướng về xa xăm, Mị Độ Toa thanh âm vang lên nói: "Bây giờ, ngươi định làm gì tiếp theo?" "Đi đến Hắc Giác vực trước đã. Trong vòng 2 năm, nếu ta không trở về, ta sẽ nhờ người đem thiên hồn dung huyết đan đến. Tốt nhất là ngươi tự mình trở về. Bảo trọng." "Thải Lân tỷ, muội sẽ sớm trở về thăm tỷ tỷ." Dứt lời, Tiêu Viêm và Tử Nghiên liền bay đi. Thấy vậy, Tiểu Y Tiên định rời đi thì đột nhiên thanh âm Mị Độ Toa vang lên nói: "Bảo vệ hắn cho tốt. Huynh ấy là bằng hữu duy nhất của ta, cô yên tâm." "Cảm ơn cô." Nghe vậy, Tiểu Y Tiên chợt khựng lại, sau đó gật đầu. Cuối cùng, thân hình cũng liền hướng về phía chân trời xa xa và bay đi. Đến đây thì hết tập 73/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.